chốn mong duyên kiếp cầm ca, em xin bằng lòng nghe tiếng trách chê của đời. Anh có yêu em không? Anh có thấy hối hận không? Nhưng mà bây giờ dù cho có hối hận thì cũng muộn rồi. Nếu như tôi biến mất cùng anh và cả nhà anh. Ô, mình dám đụng gia đình của tôi sẽ không để không yên đâu.